Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông và các cơ quan liên quan tổ chức kiểm tra xác minh các vụ việc khai thác, sử dụng trái phép luật thông tin về nhân thân hành khách đi máy bay tại Việt Nam. Theo thông báo của Văn phòng Chính phủ, cùng với việc giao Bộ Công an chủ trì xác minh các vụ việc khai thác sử dụng trái phép luật thông tin về nhân thân hành khách đi máy bay, Thủ tướng yêu cầu xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nếu có theo quy định của pháp luật. Trước đó, nhiều hành khách bức xúc về việc thông tin cá nhân bị lộ. Không ít hành khách vừa xuống máy bay, mở điện thoại đã bị các hãng taxi gọi điện chèo kéo mời đi xe, gây phiền hà. Nội dung tin nhắn, cuộc gọi các hành khách nhận được chủ yếu mời đi xe taxi từ sân bay về trung tâm thành phố. Đầu tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã yêu cầu Cục Hàng không làm rõ việc hành khách đi máy bay phản ánh thông tin cá nhân bị lộ.